xin chào mọi người đến với chương trình của mình chính là Matcha đây. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu một cái slime mà mình làm y chang mình luôn, nhưng mà không có xin chí mà. Đây, cái hũ này thì mình làm mình làm mà bỏ hơi ít vào đây vì mình trích thủ ra mà. Hai cái gì slime như thế này đây. Cái gì nó gì đây? Cái gì nè mọi người? Nó là keo trong đó mọi người ạ. Cực kỳ đảo luôn đấy. Tại vì mình bỏ một cái màu xanh vô nên nó phải ăn chút xíu lại. Yeah. Đấy, rất là dễ đó mọi người. Nó muốn làm cái chuyện có lực đàn hồi mọi người. Hỏi không? Chắc dê người dê lắm rồi. Vậy nha. Chắc của nó thì siêu đã luôn. Rồi, mình cực kỳ thích cái sườn chết này. Rồi, sẽ ăn hay sẽ khá màu này. Đây sẽ thích chưa được ấy nha. Tại vì cái sườn này nó bóng và nó gồm hai màu luôn mọi người. Này gồm hai màu này. Thấy rõ không? Nó chất dư, nó chất của nó cực kỳ bóng luôn đấy mọi người. Mình sẽ không chơi cái gì đây. Có thể chơi thử này thôi. Đây là chắc dê rồi đi. Rất là mềm luôn, dẻo lắm mọi người ạ. Đấy, chất của nó y chang hũ này luôn. Video đến đây là hết kết thúc rồi. Bye bye mọi người nhé. Và nhớ like, subscribe, đăng ký kênh channel của Matcha nhé. Bye.